Xin chào các bạn, Jim đây. Hôm nay chúng ta sẽ cùng ăn thử Pork Crackers. Ngoài ra chúng ta có hai vị khách mời đặc biệt, đó chính là Muffin và Laila. Yeah, good girl. Không biết Bolly đâu rồi. Muffin ready? Đây chính là gói snack của chúng ta, Pork Cracker. Thực ra nó chính là da lợn, chính là cái bì. Đây là vỏ bên ngoài. Chúng ta cùng xem. Nó sẽ có rất ít carbon hydrate, là một nguồn protein tốt, ít chất béo. Đây là hình dáng của vỏ bên ngoài. Muffin thấy thế nào? Muốn thử chưa? Ok, bây giờ chúng sẽ cùng bóc nhé. Đây chính là Pork Cracker của chúng ta. Sit. Up. Muffin up. Good girl. Good girl. Ăn nữa. Lại xin ăn nữa. Bây giờ cho Laila được không? Cho Laila nhá. Nào, Muffin sit. Muffin băng. Muffin băng. Chưa chết, băng. Muffin băng. No. Thôi được rồi. Ngon nhờ. Ăn nữa không? Cho Bolly này. Ui, giòn thế. Laila. Muffin băng. Muffin băng. Muffin băng. Muffin, bây giờ chỉ còn một miếng cuối cùng rồi. Nào, biểu diễn cho mọi người xem nhá. Muffin sit. Yep. Muffin băng. Muffin băng. Muffin băng. Muffin băng. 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 Muffin băng. Băng. Muffin băng. Thôi được rồi, tha cho lần này nhá. Nào, chào mọi người đi.